Hi, xin chào cả nhà. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn ủng hộ, theo dõi và quay trở lại với kênh. Đừng quên bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh. Hãy bình luận những comment của các bạn ở phần phía dưới nhé. Và sau đây xin mời quý vị cùng tới với video tiếp theo. Tiểu sử Ngọc Châu, nhạc sĩ Ngọc Châu là ai? Chi tiết về cuộc đời, sự nghiệp của Ngọc Châu. Ngọc Châu, sinh 1967 tại Hà Nội, là một nhạc sĩ Việt Nam. Anh tốt nghiệp khoa sáng tác nhạc viện Hà Nội khóa 1983-1993. Ngọc Châu là con của nghệ sĩ ưu tú Vũ Dậu, và là anh trai của ca sĩ Khánh Linh. Từng là sinh viên khoa sáng tác của trường nhạc viện Hà Nội khóa 1983-1993. Bên cạnh đó, với các ca khúc tiêu biểu của mình như Cô Tắm, ngày nay nhạc phẩm được viết cho bộ phim Chuyện Nhà Mộc, đến nay trải qua nhiều lớp thế hệ khác nhau, bài hát vẫn luôn nhận được sự yêu mến từ các khán giả. Ca khúc Thì Thầm Mùa Xuân cũng là lời tâm sự của anh về mối tình đầu của mình, đã giúp anh đạt được giải thưởng như top đầu trong 10 ca khúc được báo Tiền Phong bình chọn vào năm 1998, và trở thành nhạc sĩ của top 10 làn sóng xanh của Đài Phát thanh Thành phố Hồ Chí Minh. Đang ở giai đoạn thành công của sự nghiệp, nhưng trong một thời gian dài nhạc sĩ Ngọc Châu gần như mất tích và không có ai có một chút thông tin về anh. Phải đến mãi năm 2016, anh mới xuất hiện trở lại ủng hộ cho cô em gái ruột của mình, và cùng với cô em gái của mình phát hành đĩa đơn Mùa Yêu. Album mang đậm chất da cùng với các ca khúc do chính anh sáng tác, đó là Nụ Hôn Nồng Cháy, Ngây Thơ, Thì Thầm Mùa Xuân và Mùa Thu Vàng. Đây cũng là sản phẩm tiếp nối hai MV trước đó là Mùa Hoa Trở Lại và Cô Gái Trang Bìa. Hiện tại, nhạc sĩ Ngọc Châu đang đảm nhiệm phần thu và mix âm thanh cho chương trình Trò Chơi Âm Nhạc, và làm phụ trách thu âm, sáng tác để tham gia vào chương trình Bài Hát Việt. Trong một guồng quay các công việc bận rộn, Khánh Linh từng tâm sự, không có Ngọc Châu thì không có Khánh Linh. Anh tôi đã cho tôi quá nhiều thứ, cho tôi cơ hội để suy nghĩ trở thành ca sĩ chuyên nghiệp, cho tôi kiến thức, cho tôi ngọn lửa kế thừa truyền thống gia đình. Chúng tôi là hai đường nhịp điệu, có những lúc đều lỡ nhịp, nhưng anh em tôi đã luôn kề vai sát cánh. Từ những bước chập chững sự nghiệp của tôi, giờ khi tôi đang dần chín, tôi muốn anh vẫn bên mình, vừa được thấy thành quả mà anh âm thầm nuôi dưỡng, vừa là ngọn lửa thổi bùng đam mê ấy thăng hoa mãi mãi. Nữ ca sĩ thổ lộ cuộc sống gia đình Ngọc Châu. Anh sinh ra trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật, mẹ của anh là ca sĩ Vũ Dậu nổi tiếng, còn người bố của anh là nghệ sĩ độc tấu đàn bầu. Bên cạnh đó, em gái của anh cũng đi theo con đường nghệ thuật của gia đình, ca sĩ họa mi Khánh Linh, được biết tới là một nữ ca sĩ trẻ có giọng hát cao, trong sáng. Có thể nói nhờ vào truyền thống gia đình đã là động lực để chắp cánh cho năng khiếu âm nhạc trong con người của nhạc sĩ Ngọc Châu. Ngọc Châu từng trải qua 5 mối tình gần đây nhất cũng đã kết thúc cách đây khá lâu, do khoảng cách xa xôi cũng như thời gian của anh gần như không có, nên mối tình này đã kết thúc trong lặng lẽ. Nhạc sĩ Ngọc Châu trút hơi thở cuối cùng vào sáng ngày 17 tháng 3, hưởng dương năm 15 tuổi. Sự ra đi của anh khiến cho giới nghệ sĩ của cả hai miền Nam, Bắc bàng hoàng. Trước đó vào tháng 2 năm nay, Ngọc Châu vẫn sử dụng mạng xã hội. Anh cũng dành thời gian trò chuyện với một số đồng nghiệp thân thiết. Nhạc sĩ Đỗ Bảo chia sẻ hình ảnh kỷ niệm của Ngọc Châu và kể rằng, mới nghe anh nói chuyện vui cười tếu táo qua điện thoại ít ngày hôm anh ra viện. Âm sự cụ thể với Tuổi Trẻ Online, Đỗ Bảo cho biết thêm tác giả Thì Thầm Mùa Xuân bị suy tim khá nặng. Khi sức khỏe bị ảnh hưởng, anh phải nhập viện để điều trị. Tình hình sau đó có khả quan và người thân, nhiều bạn bè vui mừng khi nghe tin anh có thể xuất viện về nhà nghỉ ngơi. Chính vì vậy, sự ra đi đột ngột này của Ngọc Châu đã để lại sự xót xa, tiếc thương cho không ít người. Trong tâm trạng rối bời trước sự ra đi mãi mãi của người anh trai đáng kính, ca sĩ Khánh Linh nghẹn ngào chia sẻ, bây giờ tôi đang rối bời. Tôi chỉ muốn nói là, anh trai tôi là người vô cùng hiền lành, là người trong sáng nhất mà tôi biết. Đối với em gái, anh không chỉ là anh trai mà còn như một người cha. Bởi vì, hai em anh tôi rất thân thiết. Trong lúc anh trọng bệnh, tôi luôn tự tay chăm sóc anh. Mọi thứ, tôi nghĩ là hai anh em tôi đã cùng nhau vượt qua và cố gắng hết sức có thể. Đối với tôi, anh ra đi lần này là sự giải thoát. Anh Ngọc Châu bị bệnh suy tim rất nặng, khi phát hiện ra đã ở giai đoạn cuối. Anh từ một người khỏe mạnh, bỗng chốc sụp đổ. Anh tôi sụp đổ và gia đình cũng sụp đổ theo. Tôi không thể nói được gì nữa, đau lòng lắm. Cách đây ít giờ, ca sĩ Khánh Linh cũng khiến nhiều bạn bè, đồng nghiệp và khán giả xúc động khi viết, nhẹ bước chân đi, em gái chào anh. Không buồn, không đau, không mệt, anh đi vui vẻ. Khánh Linh cũng từng kể về một ngày của anh trai, ngày ngủ, trưa dậy đi cà phê trang một mình hoặc với đồng nghiệp, bàn chuyện công việc, nhạt nhẽo. Rồi về phòng thu làm việc, xong việc lại cà phê, đêm về lại làm việc. Hạc sĩ Nguyễn Quang Long viết, ôi, vĩnh biệt anh Ngọc Châu. Xin chia buồn cùng Khánh Linh và gia đình về mất mát này. Thương anh quá, nhớ mãi những kỷ niệm khi làm chương trình Trò Chơi Âm Nhạc cùng với anh. Nhạc sĩ An Hiếu ngậm ngùi, ôi trời ơi, sao các anh hoa sữa lại rủ nhau đi tháng 3 thế này. Chị chia buồn với Khánh Linh và gia đình. Ôm em. Biên tập viên Đặng Diễm Quỳnh bàng hoàng gửi lời chia buồn.
Ca sĩ Lưu Hương Giang cũng thể hiện sự bất ngờ, ôi, không tin được. Tớ chia buồn với cả nhà, tạm biệt anh Châu, ca sĩ Bồng Mai chia sẻ. Châu hiền lành, tốt bụng, Châu như một ông tiên giữa đời này Linh ơi. Chỉ là giờ ông tiên phải về trời để được an nhiên, tử tại muôn kiếp sau. Ôm Linh nhé. Châu ơi, em vẫy tay chào anh từ nơi xa. Sẽ mỉm cười trước khi từ biệt để anh không vấn vương, không luyến tiếc kiếp vừa qua. Với ca sĩ Minh Quân, nhạc sĩ Ngọc Châu là người hiền lành, nhẹ nhàng và tận tâm với đồng nghiệp. Hồi mới gia nhập ban nhạc Quả Dưa Hấu, Minh Quân từng rất bỡ ngỡ, lóng ngóng vì phải làm việc với toàn nghệ sĩ tên tuổi. Chính nhạc sĩ Ngọc Châu đã dạy anh rất nhiều cách hát bè, ngân và luyến sao cho hòa quyện với ban nhạc. Ngọc Châu cũng tin tưởng giao cho Minh Quân rất nhiều bài hay để anh thể hiện. Trong đó, bài Mùa Thu Vàng, trong chương trình bài hát Tôi Yêu giúp Minh Quân được đông đảo khán giả yêu mến. Bất kể vấn đề gì hỏi anh Châu, tôi đều được anh ấy giảng giải rất chi tiết, cụ thể. Một người anh rất nhiệt tình. Tôi biết không chỉ tôi mà nhiều đồng nghiệp cũng được anh Châu tận tình như thế. Đó là lý do mọi người đều rất yêu mến anh. Khi về nhà hát Tuổi Trẻ, tôi tiếp tục anh Châu giao những bài giúp mình tỏa sáng trong nhiều đêm nhạc. Anh rất tỉ mỉ trong khâu chọn bài sao cho hợp giọng tôi nhất, Minh Quân hồi tưởng. Nhà thiết kế Đức Hùng gọi nhạc sĩ Ngọc Châu là một tài năng đích thực. Anh viết, thì thầm mùa xuân, mặt trời dịu êm, cô tắm ngày nay. Vô vàn những tác phẩm thấm sâu vào biết bao thế hệ yêu âm nhạc. Bạn ra đi, để lại cho kho tàng âm nhạc Việt Nam những tuyệt phẩm đỉnh cao. Mãi mãi sẽ còn vang lên giai điệu mà bạn đã đưa vào đời sống âm nhạc nước nhà. Ca sĩ Thái Thùy Linh chia sẻ, thế là nhạc sĩ Ngọc Châu đã tạm biệt chúng ta trong buổi sáng mùa xuân này. Điều đó đã xảy ra thật đột ngột mà không hề có một lời thì thầm nào báo trước. Em chào anh Châu nhé. Cảm ơn anh đã để lại thật nhiều quà tặng trái tim trong ký ức của mọi người, đặc biệt là lứa ca sĩ như em, những người đã chập chững ngây thơ những bước đầu tiên trên con đường nghệ thuật chuyên nghiệp với những bài hát quốc dân của anh, những giai điệu đẹp đẽ trong sáng mà cách đây 20 năm, dường như không người trẻ nào là không biết. Như giấc mơ dịu dàng, anh hãy đi về cõi mênh mang, thật an lạc anh Châu nhé. Ca sĩ Việt Tú viết, thực sự sốc và buồn khi biết tin anh ra đi. Anh em vẫn còn cái hẹn cà phê và nói chuyện về bài vở với nhau, vậy mà giờ anh vội chia tay mọi người rồi. Người nhạc sĩ tài hoa với rất nhiều những bài hát hay được khán giả mến mộ, điều không thể mất, cô tắm ngày nay. Nếu điều đó xảy ra, anh đi nhẹ nhàng và thanh thản, anh nhé. Nhạc sĩ Lê Thanh Tâm thể hiện lòng tiếc thương với nhạc sĩ Ngọc Châu và gia đình. Anh viết, đối với em anh là một người đặc biệt lắm anh Châu ạ. Em vẫn nhớ cảm giác sung sướng khi được đàn anh khen em hát bè khi đi thu cho anh 20 năm trước. Âm thầm theo dõi từ khi em Khánh Linh thông tin, ngỡ đã ổn rồi thì hôm nay buồn quá anh. Thôi anh đi thanh thản nhé ạ, em sẽ nhớ anh nhạc sĩ hiền lành rất nhiều. Ngay sau khi biết tin nhạc sĩ Ngọc Châu qua đời, ca sĩ Mỹ Linh, Đinh Mạnh Ninh, Hải Yến, nhạc sĩ Quốc Long cũng viết trên trang cá nhân bày tỏ sự tiếc thương người nhạc sĩ tài hoa đã ra đi ở độ tuổi 55. Thông tin tang lễ nhạc sĩ Ngọc Châu. Nhạc sĩ Ngọc Châu mất hồi 7 giờ 20 phút ngày 17 tháng 3 năm 2022 tại bệnh viện 108 do suy tim giai đoạn cuối. Lễ viếng 12 giờ đến 13 giờ ngày 19 tháng 3 năm 2022, 17/2 trên nhâm dần. An táng tại quê nhà Ngọc Lâu, Phú Xuyên, Hà Nội. Thay mặt gia đình kính báo, em gái Khánh Linh. Video của mình tới đây thôi, hy vọng đã mang lại cho các bạn những thông tin bổ ích. Hãy bình luận ý kiến riêng của mình ở phần comment ở phía dưới nhé. Và đừng quên bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ, tràn đầy năng lượng và luôn luôn giữ gìn sức khỏe. Xin cảm ơn.